The orphans' camp. The elderly woman diverts her attention for a moment, just a moment, to the beauty of her surroundings. Her gentle eyes take in the water around her, the delicate ripples which stimulate one another in a sort of domino effect. She remembers playing dominoes as a child. She recalls the delight her toddler self would feel when she would poke that first domino, sending a lot of them falling down. The thought of fallen dominoes reminds her of a heartwarming scene she had witnessed at the camp. Roughly a week ago, 3 of the members, girls aged 4, 5 and 6, had joined hands and swung around and around until they had felt dizzy. They then collapsed onto the grass, giggling. The woman's gray eyes twinkle as she remembers the joy which the scene had brought her. It made her heart feel full. The woman closes her eyes for a moment and listens to the chirpings birds in the inland trees, to the refreshing winds gently pushing along their canoes, and the steadfast movement of the river. Are you okay? The elderly woman opens her eyes and smiles down at the source of the timid voice, a young 4-year-old boy sitting in the canoe alongside her and the other children. Yes, love, I'm all right. She pats the boy's wild locks of hazel hair. He beams up at her. The elderly woman lifts her gaze from the young boy and watches another canoe, only inches behind their own. The canoe, also filled with a set of young children, is being led by a man around the same age as the elderly woman. He was in his 70s. Her husband. Oh, look. The young woman says to her husband, pointing a finger at the winding river. There are 2 canoes, one led by an elderly woman and the other by an equally elderly man. She spots 2 canoes, each filled with young children of different races and ethnicities. The children appear to be happy and intrigued by the big friendly river and the mysteries it masks under the deep waters. Her husband says absent-mindedly, laying down blissfully on the outstretched picnic blanket. He sits up and his blissful demeanor is opted for one of surprise. I wonder who they are, he muses, also intrigued. They're likely part of some sort of camp. Careful, honey, the young woman suddenly calls out, gently reaching for the arm of her toddler. The carefree boy had innocently been making his way over to the shore of the river, fascinated by the canoeing children. Together, the young family watches the 2 canoes slowly but surely make their way down the massive, twisty-turny river. As the elderly woman stares down at the chatting young children in her canoe, each one almost swallowed whole but their life jacket, she feels a familiar pang of sadness. That sadness is caused by a familiar reason. How sad it is that all of these children are less than 6 years old, she thinks to herself, listening to the children's laughter. Actually, most of the children were exactly 6 years old, though a few were younger. Orphaned at such a young age. She herself had been orphaned at the age of 16, and at the time she had thought that to be a very young age. She had been devastated when the orphanage had brought over these incredibly young children to participate in their specialized camp. She couldn't help but feel grateful that she had been able to share fond memories with her parents in her short time with them. A few of the children, the youngest ones, didn't remember their parents at all. The elderly woman watches them huddle curiously around a young boy and the pretty rocks which he had collected when they had been on shore. The proud young boy is the same child who had asked her earlier if she were all right. The child displays his prized possessions. That one is pretty, says a 5-year-old Malaysian girl. The local orphanage sponsored children from all around the world, and particularly dealt with very young children. The girl's parents had passed away when she was only 2 years old and she didn't remember them well. Shyly, she points to a brilliant red rock in the group and says, "May I touch it?" The young boy nods and, with a smile, he hands the rock to the excited girl. That rock is really pretty. The elderly woman agrees, admiring the beautiful shade of red. Red is her favorite color, the color of love. I like that one, says a 6-year-old boy, sponsored from Egypt. He points to a simple-looking, smooth gray rock. It is similar in shade to the woman's own eyes. You can touch it, the young boy says, handing it to his Egyptian friend. Maybe you will find more cool rocks when we return to shore, the elderly woman says, and the children nod their heads eagerly. The kids thoroughly enjoy being outdoors, to the delight of the elderly couple. The beauty of nature is so often overlooked, the elderly woman had said to H. Trại trẻ mồ côi người phụ nữ lớn tuổi truyền sự chú ý của mình trong giây lát chỉ một lúc sang vẻ đẹp của xung quanh bà. Đôi mắt dịu dàng của cô ấy nhìn vào làn nước xung quanh cô ấy, những gợn sóng mỏng manh kích thích nhau theo một kiểu hiệu ứng domino.
Cô ấy nhớ mình đã chơi domino khi còn nhỏ. Cô nhớ lại niềm vui sướng mà đứa trẻ mới biết đi của cô sẽ cảm thấy khi cô chọc vào quân cờ domino đầu tiên đó. Khiến rất nhiều người trong số chúng ngã xuống. Ý nghĩ về những quân cờ domino bị rơi khiến cô nhớ lại cảnh tượng cảm động mà cô đã chứng kiến chạy khoảng một tuần trước. Ba trong số các thành viên, các cô gái ở độ tuổi 4, 5 và 6, đã nắm tay nhau và xoay người xung quanh cho đến khi họ cảm thấy chóng mặt. Sau đó họ gục xuống bãi cỏ cười khúc khích, đôi mắt xám của người phụ nữ lấp lánh khi cô nhớ lại niềm vui mà cảnh đó đã mang lại cho cô. Nó làm cho trái tim của cô ấy cảm thấy đầy đủ. Người phụ nữ nhắm mắt trong giây lát và lắng nghe tiếng chim hót trên cây trong đất liền, những cơn gió tươi mát nhẹ nhàng đẩy theo chiếc cano của họ và sự chuyển động kiên định của dòng sông. Bạn ổn chứ? Người phụ nữ lớn tuổi mở mắt và mỉm cười trước nguồn phát ra giọng nói rụt rè, một cậu bé 4 tuổi đang ngồi trên xuồng cùng với bà và những đứa trẻ khác. Vâng, tình yêu tôi ổn. Cô ấy vuốt ve những lọn tóc màu hạt rẻ hoang dã của cậu bé. Anh cười rạng rỡ với cô. Người phụ nữ lớn tuổi rời mắt khỏi cậu bé và quan sát một chiếc cano khác chỉ cách họ vài inch. Chiếc xuồng chở đầy trẻ nhỏ do một người đàn ông trạc tuổi bà lão dắt, ông ấy đã ngoài 70 tuổi. Chồng của cô ấy, ôi nhìn kìa, người phụ nữ trẻ nói với chồng, chỉ tay về dòng sông quanh co. Có hai chiếc cano, một chiếc do một cụ bà dẫn đầu và chiếc còn lại của một người đàn ông lớn tuổi như nhau. Cô phát hiện ra hai chiếc cano, mỗi chiếc đều chứa đầy trẻ nhỏ thuộc các chủng tộc và sắc tộc khác nhau. Những đứa trẻ tỏ ra vui mừng và bị hấp dẫn bởi dòng sông lớn thân thiện và những bí ẩn mà nó che giấu dưới làn nước sâu. Chồng cô nói một cách lơ đãng, nằm xuống một cách hạnh phúc trên tấm chăn dã ngoại dang rộng. Anh ta ngồi dậy và phong thái vui vẻ của anh ta được chọn là một trong những điều ngạc nhiên. Hả, tôi tự hỏi họ là ai, anh trầm ngâm, cũng đầy tò mò. Họ có thể là một phần của một số loại trải. Cẩn thận em yêu, người phụ nữ trẻ đột nhiên gọi, nhẹ nhàng với lấy cánh tay của đứa trẻ mới biết đi. Cậu bé vô tư đã hồn nhiên đi qua bờ sông, bị mê hoặc bởi lũ trẻ bơi xuồng. Cả gia đình trẻ cùng nhau ngắm nhìn hai chiếc cano đang chậm chậm mà chắc chắn xuôi dòng sông xanh ngoằn ngoèo khổng lồ, khi người phụ nữ lớn tuổi nhìn xuống những đứa trẻ đang trò chuyện trên chiếc xuồng của mình, mỗi đứa gần như nuốt trọn nhưng chiếc áo phao của chúng. Bà cảm thấy một nỗi buồn nhói lên quen thuộc, nỗi buồn ấy là do một lý do quen thuộc. Thật buồn làm sao khi tất cả những đứa trẻ này đều chưa đầy 6 tuổi, cô nghĩ thầm, lắng nghe tiếng cười của lũ trẻ. Trên thực tế, hầu hết bọn trẻ đều chính xác là 6 tuổi, mặc dù một số ít trẻ hơn. Mồ côi khi còn nhỏ. Bản thân cô đã mồ côi từ năm 16 tuổi, và lúc đó cô đã nghĩ rằng đó là một tuổi rất trẻ. Cô đã bị tàn phá khi trại trẻ mồ côi nhận những đứa trẻ vô cùng trẻ trung này tham gia vào trại chuyên biệt của chúng. Cô không thể không cảm thấy biết ơn vì đã có thể chia sẻ những kỷ niệm đẹp đẽ với cha mẹ mình trong thời gian ngắn với họ. Một số trẻ em, những đứa trẻ nhất, không hề nhớ cha mẹ của chúng. Người phụ nữ lớn tuổi tò mò quan sát họ đang tụ tập xung quanh một cậu bé và những tảng đá xinh đẹp mà ông đã nhặt được khi họ lên bờ. Cậu bé đầy kiêu hãnh chính là đứa trẻ đã hỏi cô trước đó rằng cô có sao không? Đứa trẻ trưng bày tài sản quý giá của mình. Cái đó rất đẹp, một cô bé người Malaysia 5 tuổi nói. Trại trẻ mồ côi địa phương bảo trợ trẻ em từ khắp nơi trên thế giới, và đặc biệt xử lý trẻ em rất nhỏ. Cha mẹ của cô gái đã qua đời khi cô mới 2 tuổi và cô không nhớ rõ về họ. Cô ấy ngượng ngùng chỉ vào một tảng đá đỏ rực rỡ trong nhóm và nói, tôi có thể chạm vào nó được không? Chàng trai trẻ gật đầu và nở một nụ cười, anh ta đưa tảng đá cho cô gái đầy phấn khích. Tảng đá đó thực sự rất đẹp, người phụ nữ lớn tuổi đồng ý, trầm trồ trước bóng đỏ tuyệt đẹp. Màu đỏ là màu yêu thích của cô ấy, màu của tình yêu. Tôi thích cái đó, một cậu bé 6 tuổi, được tài trợ từ Ai Cập nói. Anh ta chỉ vào một tảng đá xám nhẵn, trông đơn giản. Nó có bóng râm tương tự như đôi mắt của người phụ nữ. Bạn có thể chạm vào nó, cậu bé nói và đưa nó cho người bạn Ai Cập của mình. Có thể bạn sẽ tìm thấy những tảng đá mát mẻ hơn khi chúng tôi quay trở lại bờ, người phụ nữ lớn tuổi nói và lũ trẻ gật đầu háo hức. Những đứa trẻ hoàn toàn thích thú khi được ở ngoài trời, trước sự thích thú của cặp vợ chồng già. Vẻ đẹp của thiên nhiên thường bị bỏ qua, người phụ nữ lớn tuổi đã nói với Hát.